Xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay ở sân bay Tân Sơn Nhất sẽ đón một chiếc máy bay để chuẩn bị bay hiệu chuẩn cho sân bay Long Thành. Và mọi người có thắc mắc đó là chiếc máy bay nào không thì cùng theo mình đi tìm hiểu xem chiếc máy bay đó là chiếc máy bay nào nhé. Còn bây giờ thì đi thôi. Nhưng mà trước tiên chúng ta nhìn lên bầu trời nơi chiếc Airbus A350-900 đang bay ngang. Và mọi người thắc mắc cái dải vệt trắng trắng đó là gì không? Thực ra đó là cái khi mà động cơ đốt cháy nhiên liệu hàng không thì tạo ra khí thải. Khí thải này chứa một lượng lớn hơi nước và bồ hóng ở độ cao khoảng 8 đến 12 km. Nhiệt độ không khí thường rất là thấp, có thể xuống dưới âm 40 độ C hoặc là thấp hơn. Khi hơi nước nóng từ động cơ thoát ra ngoài, nó ngay lập tức gặp không khí lạnh, và sự thay đổi nhiệt độ đột ngột này khiến hơi nước ngưng tụ và đóng băng, tạo thành các tinh thể băng nhỏ li ti. Những tinh thể băng này tập hợp lại với nhau thành một dải dài, mỏng và trắng, chính là những vệt ngưng tụ mà chúng ta đang thấy ở đây. Và bây giờ quay trở lại với đường băng 25 trái, nơi hôm nay China Southern Airlines với chiếc Airbus A330-300 của mình thực hiện chặng bay từ sân bay Quảng Châu, Trung Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và khác với mọi hôm thì hôm nay hãng hàng không này sử dụng dòng máy bay Airbus A330-300 chứ không phải là dòng máy bay Airbus A350-900. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay này nha. Và đây cũng là lần hiếm hoi mà hãng hàng không này đưa dòng máy bay Airbus A330-300 tới vào cái khung giờ này nha mọi người. Và chiếc máy bay sẽ nhẹ nhàng hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và chiếc máy bay này sẽ ở lại sân bay Tân Sơn Nhất khoảng 2 tiếng đồng hồ trước khi trở ra. Còn bây giờ quay trở lại ngay phía sau kia, chúng ta có một chiếc Boeing 777 chở hàng của Aerologic với màu sơn của hãng hàng không vận tải DHL cũng đang bắt đầu bước vào hạ cánh tại đường băng 25 phải. Và hôm nay điều kiện thời tiết nắng rất là đẹp luôn. Và hãng không này thường xuyên tới sân bay Tân Sơn Nhất vào khoảng khung giờ này, và 6 giờ tối thì mới bay trở lại. Và mọi người có thể lên các quán cà phê để ngắm nhìn chiếc máy bay này. Còn đây là chiếc Boeing 7870 Dreamliner, một trong 6 chiếc máy bay mà hãng hàng không Việt Nam Airlines đang sở hữu. Chiếc máy bay này đang tiến lên đường băng 25 trái, sân bay Tân Sơn Nhất. Và hãng hàng không Việt Nam Airlines cũng là một trong những hãng hàng không có độ bay thân rộng rất là mạnh mẽ tại Việt Nam. Và chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Nội Bài luôn là chặng bay rất là đông đúc. Và các máy bay vận tải thân rộng như thế này thường xuyên được sử dụng cho chặng bay này. Và chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Nội Bài và ngược lại là nằm trong top 1 trong 10 chặng bay nội địa đông đúc nhất trên thế giới luôn mọi người. Bây giờ chiếc máy bay này đã được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Mọi người biết không, chiếc máy bay Boeing 7870 Dreamliner này của Vietnam Airlines được vận hành từ tháng 8 năm 2019 với cấu hình là 24 ghế khoang hạng thương gia và 343 ghế khoang hạng phổ thông với 2 động cơ GE. Và đây là một trong 6 chiếc máy bay Boeing 7870 Dreamliner của Vietnam Airlines. Và bây giờ chiếc máy bay được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội.
Và mọi người biết không, ngay sau khi chiếc Boeing 7870 Dreamliner của Vietnam Airlines cất cánh á, thì ngay ở phía sau đó là một chiếc Airbus A330 chở hàng của Turkish Airlines Cargo, một hãng hàng không vận tải đến từ Thổ Nhĩ Kỳ. Và chiếc máy bay này là một trong những chiếc máy bay Airbus A330 mà hoán cải từ máy bay chở khách sang máy bay chở hàng. Và đặc biệt hơn là chúng ta sẽ thấy nhìn ở phía trước á, cái mũi á, nó sẽ có một cái phần ụ ra như vậy, cái gù ra, cái đó là cái khoang để chứa cái bánh xe á mọi người. Thay vì sẽ để vào bên trong thì sẽ tốn diện tích, thì Airbus họ đã chế tạo ra thành một cái ụ ra bên ngoài để có thể cất vừa cái bánh xe vào bên trong đấy. Và bây giờ chiếc máy bay đã được lệnh lên đường băng 25 trái và sẽ cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Thổ Nhĩ Kỳ. Và đây cũng là một điểm khá là độc đáo của dòng máy bay Airbus A330 mà chở hàng. Thì mọi người có thể thấy, nhìn phát là biết rõ rằng đâu là máy bay chở khách, máy bay chở hàng, ngay ở phần mũi nó thôi. Nếu mà chở hàng thì sẽ có một cái phần ụ ra như vậy. Đó, thì nó giúp chúng ta sẽ phân biệt được. Còn bây giờ thì máy bay đã được lệnh cất cánh rồi. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của nó nha. Và ngay sau khi chiếc Airbus A330 chở hàng của Turkish Airlines Cargo cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất, thì nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay, chiếc máy bay mà sẽ bay hiệu chuẩn giúp sân bay Long Thành có thể đưa vào khai thác hoạt động trong cuối năm nay á, thì cũng đã về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Đây là một trong những chiếc máy bay rất là quan trọng. Chiếc máy bay này sẽ bay hiệu chỉnh đường bay này, đèn đường băng này, và tất cả các liên quan đến cất hạ cánh ở sân bay Long Thành thì sẽ liên quan tới chiếc máy bay này. Và chiếc máy bay này đang hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Nhìn nó bé nhỏ như vậy thôi nhưng mà nó mang một cái tầm quan trọng rất là quan trọng luôn, để có thể giúp sân bay Long Thành có thể đưa vào hoạt động trong vòng cuối năm nay. Và lúc nữa mình sẽ giới thiệu chi tiết hơn về chiếc máy bay này. Còn bây giờ quay trở lại với đường băng 25 trái, nơi chúng ta có một chiếc Boeing 777-300ER của Qatar Airways. Chiếc máy bay đang tiến lên đường băng 25 trái. Và chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Techno của Campuchia. Đây là sân bay của Campuchia, đây là một sân bay mới được đưa vào sử dụng thôi. Và một trong những điều khá là quan trọng mọi người nên nhớ nhé, là chặng bay này, chặng bay thương Việt Nam, nên thế mọi người có thể mua vé của Qatar Airways để có thể bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi qua Campuchia được á, và từ Campuchia ngược về. Và mọi người nên nhớ điều lưu ý nữa là hiện tại sân bay của Campuchia đã sử dụng sân bay Techno mới. Cái sân bay này xa trung tâm hơn một chút nha, nên thế là mọi người nếu mà đi Campuchia thì cũng có thể nên phải lưu ý những vấn đề này. Còn bây giờ thì chiếc máy bay đã được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và sẽ cất cánh rời khỏi sân bay Tân Nhất hướng về sân bay Techno của Campuchia. Đây là một sân bay mới được đưa vào hoạt động chưa được một tháng đâu mọi người. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này.
Và bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Chiếc máy bay rất là đặc biệt. Chiếc máy bay tuy thân hình rất là nhỏ bé nhưng mà mang trong mình một sứ mệnh rất là cao cả. Chiếc máy bay này là dòng máy bay Big King Air 350EA. Chiếc máy bay này thì có số đăng bại là OKANS. Và chiếc máy bay này thực hiện chặng bay từ sân bay Trường Mai về đến sân bay Tân Sơn Nhất trong ngày hôm nay. Và điều đặc biệt là trên những chiếc máy bay này có những thiết bị đặc biệt giúp cái nhà cung cấp có thể kiểm tra được các đường bay này, các hệ thống đèn dẫn đường này, cũng như là các hệ thống đèn lăn ở sân đỗ ở sân bay khi mà máy bay cất và hạ cánh được luôn mọi người. Rất là đặc biệt. Đây là một trong những chiếc máy bay mà giúp cho cái việc hiệu chuẩn của đường băng và đường bay của sân bay Long Thành được suôn sẻ thuận lợi, và cũng sẽ phát hiện ra những điều sai sót để có thể khắc phục trong thời gian tới. Đây là một trong những cái điều rất là quan trọng để có thể đưa sân bay Long Thành vào vận hành cuối năm nay. Và chiếc King Air 350 này á, có thành viên là phi hành đoàn là có 2 người và một anh kỹ thuật ngồi phía sau nữa là 3 người trên chuyến bay khi mà bay hiệu chuẩn ở đường băng. Nhưng mà di chuyển bình thường thì sẽ chỉ có 2 phi công thôi, một lái chính, một lái phụ. Và chiếc máy bay này là 2 động cơ cánh quạt đó, rất là đặc biệt luôn mọi người. Chiếc máy bay này nhỏ bé lắm nha mọi người, nhìn nó bên ngoài nó nhỏ xíu à. Và King Air 350 cũng là một trong những dòng máy bay mà rất là ưa chuộng ở nước ngoài. Họ có thể bay đi từ thành phố này qua thành phố khác, hay là từ nước này qua nước khác được luôn mọi người. Mình thấy rất là ở Mỹ hoặc là các nước châu Âu rất là nhiều King Air 350 luôn. Và chiếc máy bay này thì thực ra nếu với ai mà đam mê hàng không thì chiếc máy bay này không quá là xa lạ đâu. Chiếc máy bay này thường xuyên trước đây nó gọi là chiếc máy bay quậy nhất các sân bay luôn. Và Việt Nam mình thường xuyên sử dụng những cái chiếc máy bay này để có thể hiệu chuẩn, nhất là sân bay Tân Sơn Nhất vào buổi sáng sớm thì mọi người lâu lâu sẽ thấy một cái máy bay mà nó vẽ vòng tròn trên trời, bay loạn xạ trên trời, chính là chiếc máy bay này đây. Chiếc máy bay là gọi là cậu bé quậy nhất các sân bay. Và quay trở lại với đường băng 25 phải đi thưa mọi người, nơi chiếc Airbus A350-900 của Việt Nam thực hiện chặng bay từ Úc về đến sân bay Tân Sơn Nhất cũng đang bước vào hạ cánh tại đường băng 25 phải. Và ngay sau khi chiếc Airbus A350-900 này chạm đường băng 25 phải thì cũng là lúc mà chúng ta sẽ quay trở lại với khu vực bãi đỗ ở nhà ga T2, nơi chiếc Airbus A330-300 của China Southern đang được đẩy lui ra. Và một lúc nữa thôi chiếc máy bay này sẽ tiến lên đường băng 25 trái. Còn quay trở lại với khu vực đường băng 25 phải, nơi một chiếc máy bay khác cũng đang bước vào hạ cánh. Chiếc máy bay này thực hiện chặng bay rất là đặc biệt từ Thổ Nhĩ Kỳ, từ Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ về đến sân bay Tân Sơn Nhất của Airbus A350-900 của Turkish Airlines cũng đang bước vào hạ cánh tại đường băng 25 phải. Và Turkish Airlines cũng là một hãng hàng không hàng ngày bay tới sân bay Tân Sơn Nhất từ Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ, và đến tối sẽ bay ngược lại từ sân bay Tân Sơn Nhất về đến Istanbul. Đó, và mọi người có thể muốn đi Thổ Nhĩ Kỳ có thể lựa chọn Turkish Airlines, một hãng hàng không được đánh giá rất là cao luôn á. Còn đây là ATR72600 của Air Cambodia. Chiếc máy bay đang được khởi động và sẽ tiến lên đường băng 25 trái trước. Và hãng hàng không Air Cambodia cũng là một hãng hàng không vận tải rất là nhiều máy bay ATR, trong đó hiện đại nhất là ATR72600 này.
Chiếc máy bay này là một chiếc máy bay mới nhất trong đội bay của Air Cambodia. Ngoài ATR-72-600 chiếc duy nhất này thì hãng hàng không này còn có rất là nhiều máy bay ATR-72-500. Trong đó cũng có một cái máy bay mà thường xuyên là mọi người hay nhầm lẫn với Vasco, cũng màu sơn của Vasco nhưng mà xóa logo đi rồi. Và bây giờ quay trở lại với đường băng 25 phải đi mọi người, nơi một chiếc Airbus A350-900 khác của Vietnam Airlines cũng đang bước vào hạ cánh. Và sau khi chiếc Airbus A350-900 này chúng ta sẽ hạ cánh xong thì chúng ta sẽ quay trở lại với ATR-72-600 nhé mọi người. Và khác với ngày hôm qua thì hôm nay điều kiện thời tiết tại sân bay Tân Sơn Nhất đang rất là tốt rồi. Và các máy bay hạ cánh rất là êm ái. Còn chiếc Airbus A350-900 đã hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Thì ở đường băng 25 trái chúng ta có chiếc ATR-72-500 của Air Cambodia. Chiếc máy bay này đang nằm trên đường băng 25 trái và sẽ chưa cất cánh được liền đâu. Và một lúc nữa thì chiếc máy bay này sẽ cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và trong khi đó, chiếc Airbus A330-300 của China Southern Airlines cũng đã được lệnh tiến lên trước khu vực đường băng 25 trái để khi nào chiếc ATR-72-600 đó cất cánh thì đến lượt chiếc Airbus A330-300 này tiến lên thay thế. Và còn bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của ATR-72-600 của Air Cambodia cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Campuchia. ATR-72-600 rất là nhẹ nên thế nó lấy đà và chạy đà rất là ngắn luôn, và nó lấy đà, nó cất độ cao rất là nhanh luôn. Còn bây giờ Airbus A330-300 của China Southern Airlines được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và đây là một điều khá là đặc biệt và thích thú của mọi người hôm nay là thay vì Airbus A350-900 thì hôm nay hãng hàng không này lại sử dụng dòng A330-300 tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay lên đường băng 25 trái và đã được đài kiểm soát không lưu cho phép cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về phía Trung Quốc, và sân bay cụ thể là sân bay Quảng Châu nha mọi người. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này nha.
Và bây giờ thì mình cũng hy vọng là China Southern sẽ đưa chiếc máy bay Airbus A350-900 mới nhất của họ. Họ mới sơn có một chiếc máy bay rất là đẹp mọi người. Thì sẽ đến tận sân bay Tân Sơn Nhất trong một vài ngày tới đây. Còn quay trở lại đường băng 25 phải, nơi một chiếc Airbus A321 của Bamboo Airways đang bước vào hạ cánh. Và đặc biệt là chiếc máy bay này mình nghe nói nhé, là có một anh phi công đang điều khiển chiếc máy bay này sẽ là bay chuyến cuối với hãng hàng không Bamboo Airways trước khi chia tay hãng. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc Airbus A321 này xuống đường băng 25 phải, sân bay Tân Sơn Nhất. Và cũng không biết rằng là anh phi công là cơ trưởng hay cơ phó nhỉ. Nhưng mà thôi, cũng chúc anh là hy vọng là vẫn luôn luôn yêu bầu trời và vẫn luôn ở trên bầu trời và những cánh bay khác. Còn đây là Boeing 777-300ER của EVE được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và video đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.